Tập cuối. Phụ soái, chúng ta có thể xuất phát rồi. Thánh thượng đã liên tục ban hành 4 kim bài, yêu cầu ta rút quân về Triều. Đừng bận tâm nhiều như vậy nữa, điều quan trọng nhất là đánh đuổi được giặc Kim. Cấp báo, Nhạc nguyên soái, kim bài lại đến nữa, yêu cầu Nhạc nguyên soái lập tức rút quân về Triều. Phụ soái, hàng vạn tướng sĩ đang chờ chúng ta xuất chinh. Nhạc nguyên soái, xin nguyên soái hãy hạ lệnh tiếp tục ra phương Bắc đánh đuổi giặc Kim. Đi, tiếp tục tiến về phương Bắc. Phim được dịch Đa tạ nguyên soái. tại Phim TV. Đại nguyên soái Nhạc Phi đóng quân tại trấn Châu Tiên, chuẩn bị tiến thẳng vào Hoàng Long, một lòng lấy lại Giang Sơn. Nhưng trước ngày xuất binh, trong đêm đó, Hoàng thượng đã hạ 12 kim bài cùng một lúc. Phụ soái, đã đến Phong Ba Đình, chúng ta sắp vào thành Lâm An rồi. Ta rất muốn diện kiến thánh thượng ngay lập tức, hỏi xem tại sao lại ban tận 12 kim bài để điều ta hồi chiều. Nhạc Phi tiếp chỉ, quỳ xuống. Phụng Thiên thừa vận, Hoàng đế chiếu viết. Nhạc Phi trên đường hồi chiều, bôn ba mệt mỏi, này trẫm cho phép dừng chân nghỉ ngơi tại Phong Ba Đình. Không thử. Nhạc nguyên soái tiếp chỉ tạ ơn. Tạ Hoàng thượng. Nhạc nguyên soái, xin hãy đi theo ta. Công công, khi nào ta mới được diện kiến Hoàng thượng? Ngài cứ từ từ đợi đi. Nhạc nguyên soái, xin dừng bước, xin Nhạc nguyên soái và các vị tướng sĩ bỏ lại vũ khí mang theo bên người. Ngươi có ý gì đây? Nơi đây cũng không phải hoàng cung, dựa vào đâu chứ? Vân Nhi, không được vô lễ. Bỏ vũ khí xuống. Mời. Các ngươi nhanh chóng trở về doanh trại trong đêm, điều động 5.000 quân lính trước phòng khi có bất trắc. Đi thôi. Chạy đi đâu? Đi, đi mau. Xem ngươi chạy được bao xa. Đến đi, một đám cẩu nô tài không biết liêm sỉ, thật đúng là không biết an phận. Bịt miệng hắn lại. Đi. Ta không thể mất mạng được. Ta không thể dừng lại. Có người. Qua đó xem đi. Ta đã từng thấy người này ở doanh trại, hình như là thuộc hạ của Nhạc nguyên soái. Tại sao hắn lại bị thương như vậy? Chúng ta đưa hắn qua kia trước đi,
Đợi đã, để muội xem vết thương của hắn trước. Chờ một lát. Nguyên soái, vết thương có nặng lắm không? Nguyên soái, không được rồi. Nhưng mà vừa rồi, hắn nói nguyên soái gì đó, rồi nói cứu nguyên soái. Cái gì? Nhanh, người muốn nói cái gì? Phó chỉ huy. Và nguyên soái đang ở Phong Ba Đình. Nhạc nguyên soái, đưa quân đến cứu viện. Đi mau. Này, người tỉnh lại đi. Tại sao lại như vậy? Tại sao nhạc nguyên soái lại ở Phong Ba Đình? Vừa rồi ta thấy những con ngựa, nhất định là của nhạc nguyên soái rồi. Nói như vậy, triều đình đã nảy sinh ý định hại nhạc nguyên soái rồi. Vậy bây giờ chúng ta phải làm sao đây? Nhạc nguyên soái có ân nghĩa to lớn với huynh, ngài ấy gặp nguy hiểm, ta không thể bỏ mặt được. Thế này đi, ta sẽ đến Phong Ba Đình, còn Lý đại bổn sự mau đến doanh trại để báo tin. Được, muội sẽ cùng đi với huynh. Không được, muội mang theo hài cốt của Dương lão bá đi với Lý đại bổn sự đi, nhưng chỉ một mình huynh. Muội yên tâm đi, huynh lo xong việc rồi sẽ trở về ngay. Liệu có kịp không? Ta sẽ cố gắng hết sức, càng nhanh càng tốt. Đi thôi. Kim ca, huynh nhất định phải bảo trọng đấy. Muội chờ huynh trở về. Nhanh nào. Các vị quân gia, tại hạ đến đây để tìm nhạc nguyên soái. Lùi xuống. Mau lùi xuống. Nhạc nguyên soái. Tiểu Kim ca, tại sao ngươi lại ở đây? Nhạc nguyên soái, bây giờ ngài đang gặp nguy hiểm. Quân tử tâm thanh thản, tiểu nhân mãi âu lo. Có việc gì? Ngươi cứ nói ra đi. Sao ngài lại bình tĩnh như vậy? Có người muốn lấy mạng ngài. Chuyện này, vua bảo ta mất mạng, ta không thể không nghe theo. Nhạc phi không tiếc cái mạng này, chỉ tiếc là 10 năm qua luôn ra sức chống lại giặc Kim, tưởng chừng như sắp thành công rồi. Nhưng 12 kim bài được ban ra đã khiến ta đau lòng xót dạ, bị hủy hoại trong chốc lát. Nhưng tại sao nhạc nguyên soái không nghĩ cách khác chứ? Từ nhỏ nhạc phi ta đã được mẹ dạy rằng phải tận trung báo quốc, ta luôn khắc ghi trong lòng. Những chuyện bất trung bất nghĩa như vậy, người khác có thể làm được, nhưng còn ta thì không. Lòng trung hiếu của nguyên soái trời đất có thể chứng giám, nhưng đáng tiếc là hoàng thượng bất tài, chấp mê bất ngộ. Nếu nguyên soái cứ giữ mãi cái suy nghĩ đó, thà hy sinh tính mạng của mình để bảo vệ những đạo lý tốt đẹp, vậy không phải là tự mình làm khó mình hay sao? Tiểu Kim ca, lâu ngày không gặp, ta phải nhìn ngươi bằng con mắt khác rồi. Những lời ngươi vừa nói cũng rất có lý, nhưng ngươi nên hiểu rằng không thể nghịch với đạo trời. Ý trời đã vậy, ta cũng nên tuân theo. Con người ta cần phải thuận theo đạo trời thì mới sống an yên được, biết điều gì nên làm, điều gì không nên làm. Ngươi hiểu rồi chứ? Lời nguyên soái dạy bảo, Kim ca nhất định ghi nhớ trong lòng. Nhưng mà trước đó, không phải trong bài thơ Mãn Giang Hồng của nguyên soái có câu chớ mong nhàn khi tóc đã nhuốm bạc, chỉ còn đắng cay. Lúc đó cứ nghĩ rằng đời người dài đằng đẵng, có thể đợi đến bạc hết mái đầu xanh. Nhưng mà bây giờ, nhạc nguyên soái, ra đây đi. Không cần phải núp nữa, làm người phải quang minh chính đại. Nhạc nguyên soái, ta cũng chỉ phụng mệnh hành sự thôi. Thôi được, ta cũng có một mệnh lệnh, ngươi có thể chấp hành không? Ta có thể vì nhạc nguyên soái mà làm bất cứ việc gì. Rất tốt. Ngươi hãy đến dịch trạm, mang cây thương và bút của ta đến đây. Vâng. Nhạc nguyên soái, chuyện này. Tiểu Kim ca, nhạc mỗ có một chuyện muốn thỉnh cầu, không biết người có chịu giúp hay không? Nguyên soái cứ căn dặn, Kim ca nguyện làm hết sức mình. Được. Nhạc mỗ đã hứa với người ta, chờ ngày ta dẹp loạn được Trung Nguyên, chờ ngày Đại Kim trả lại Sơn Hà cho chúng ta. Nhạc mỗ đã từng hứa sẽ đấu thương với hắn để phân cao thấp. Vậy thì tốt quá, đến lúc đó tại hạ nhất định sẽ đến xem. Nhạc mỗ đây cả đời luyện võ, khó có địch thủ, có thể đấu với kẻ thù tương đương về sức mạnh lên đến vài trăm hiệp, đã là chuyện vui sướng nhất đời người rồi. Chỉ tiếc là ta không thể chờ đến ngày đó. Nhạc nguyên soái đừng nói thế.
Nhưng ta không muốn thất hứa với người ta, và cũng không muốn mất đi niềm vui sướng này. Cho nên, ta muốn nhờ ngươi thay ta thi đấu. Tại hạ sao? Đúng vậy. Ngươi có thể lĩnh ngộ được thương pháp của ta. Trong thiên hạ này, chỉ có một mình ngươi thôi. Nguyên soái, Kim ca thật sự gánh vác không nổi đâu. Chuyện này, Nhạc mỗ ta sẽ không nhìn lầm đâu. Ngươi là một nam tử Hán, đại trượng phu. Không lẽ ngươi không có một chút tự tin nào sao? Nếu Nhạc nguyên soái đã nói như vậy thì Kim ca sẽ cố hết sức mình. Mưa phùn chợt tan, ngước mắt lên, nhìn trời huýt sáo. Nhạc nguyên soái, Phim được dịch Việt Nam và lồng tiếng tại Phim TV. Kim ca, là Kim ca sao? Kim ca, Kim ca, sao huynh lại ở đây? Không phải huynh đã đến Phong Ba Đình rồi sao? Này tiểu huynh đệ, tại sao thương của Nhạc nguyên soái lại ở chỗ của ngươi vậy? Nguyên soái đâu? Nhạc nguyên soái đã đi rồi. Đi rồi. Nguyên soái đã rời khỏi Phong Ba Đình, trở về thành Lâm An rồi sao? Nhạc nguyên soái tận trung báo quốc, cả đời vất vả, cuối cùng cũng có thể nghỉ ngơi rồi. Ý của ngươi là Nguyên soái đã gặp nạn ở Phong Ba Đình? Không sao cả, mọi chuyện rồi sẽ ổn thôi. Nhạc nguyên soái đi rồi. Kim ca, ý của huynh là Nhạc nguyên soái đã mất rồi sao? Tại sao lại như vậy chứ? Nhạc nguyên soái sắp giành được chiến thắng rồi. Là ai đã lấy mạng ngài ấy chứ?
Là thánh chỉ. Tức quá đi mất. Tên hoàng thượng đó đúng là hồ đồ mà. Thật không ngờ lại lấy mạng một đại anh hùng như Nhạc Nguyên Soái đây. Còn ai có thể đánh giặc Kim nữa chứ? Sớm biết như vậy, ta đã xử tên hoàng thượng đó rồi. Lý đại bổn sự, đừng có nói bậy. Nguyên Soái, bọn ta đã đến muộn rồi. Tiểu huynh đệ, xin đa tạ. Tại hạ cảm thấy rất hổ thẹn vì không bảo vệ được Nhạc đại nhân. Không đâu, ngươi tuyệt đối đừng nói như vậy. Chuyện này không thể trách ngươi được. Muốn trách thì trách tên hoàng thượng đó hồ đồ, nghe theo lời gian thần. Chỉ là Nhạc Nguyên Soái ra đi quá oan uổng. Đúng vậy. Phía sau lưng ta có 5.000 tướng sĩ đã vội vã trong đêm để đến đây. Ta phải dẫn họ đến thành Lâm An, đòi lại sự công bằng cho Nhạc Nguyên Soái. Đúng vậy, trở về báo thù, đem đầu của những tên gian thần này để bái tế Nhạc Nguyên Soái, trả thù cho Nhạc Nguyên Soái, báo thù cho Nhạc Nguyên Soái, đòi lại công bằng. Nhất định phải trả thù, phải trả thù. Xuất phát. Xin các vị dừng bước. Các vị đều là người quân họ Nhạc, đi theo Nhạc Nguyên Soái đã lâu, không lẽ đã quên 4 chữ tận trung báo quốc mà Nhạc Nguyên Soái đã phải gánh trên vai trong suốt cuộc đời này sao? Dù Nguyên Soái ra đi với nỗi oan ức, nhưng trước khi mất, Nguyên Soái vẫn không quên nhắc về 4 chữ này, cho nên mới bị triều đình hãm hại đấy. Tâm trạng của các vị tại hạ rất hiểu, nhưng mà trước khi Nhạc Nguyên Soái mất, ngài có đặc biệt căn dặn đừng vì sự hy sinh của ngài mà sát hại lẫn nhau. Trước mắt, giặc Kim đang ở phương Bắc sắp tràn vào đây, trong lúc dầu sôi lửa bỏng này. Hy vọng các vị quân gia lấy đại cục làm trọng, nếu không, Nguyên Soái ở nơi chín suối cũng khó lòng mà yên nghỉ được. Tại hạ tin rằng Nhạc Nguyên Soái là một trọng thần trong triều, bất kể là thế nào, triều đình nhất định sẽ cho các vị một câu trả lời rõ ràng. Đến lúc đó, các vị hãy tùy cơ ứng biến. Tiểu huynh đệ nói rất có lý, bọn ta sẽ ghi nhớ. Lần này ta đến Phong Ba Đình nhất định sẽ không để có bất trắc nào xảy ra. Nếu như ta không đi một chuyến, thì các huynh đệ làm sao yên tâm được, làm sao đối mặt với những lời dạy bảo của Nguyên Soái. Kim ca có thể thấy được thống lĩnh đại nhân là người có hiểu biết sâu rộng. Bây giờ Nhạc Nguyên Soái đã mất rồi, triều đình sẽ ngày càng đề phòng với quân họ Nhạc hơn nữa. Mong rằng thống lĩnh đại nhân đừng gây thêm thù oán gì với bọn gian thần trong triều nữa. Nếu không, không những không lấy lại được công bằng cho Nhạc Nguyên Soái, mà còn làm ảnh hưởng đến tiếng tăm của ngài ấy nữa. Tiểu huynh đệ nói rất đúng. Hẹn ngày sau gặp lại. Được rồi, tại hạ xin cáo từ. Cáo từ. Đi. Vậy bây giờ chúng ta phải làm sao đây? Đến nơi mà chúng ta cần phải đến. Trước tiên phải an táng Dương lão bá đã. Lương Sơn còn xa không? Chỉ cần muốn đi, cho dù có xa cách mấy thì chúng ta cũng đến được thôi. Ta thật sự không hiểu, đã đến lúc nào rồi mà huynh còn dẫn theo các huynh đệ chạy đến Lương Sơn xa xôi này chứ? Huynh không thấy làm như vậy quá mạo hiểm sao? Đối phó với con sói đói như Cao Tiểu Cầu không mạo hiểm thì làm sao được? Nhưng chúng ta tập hợp nhiều người như vậy, huynh cảm thấy có đáng không? Cao Tiểu Cầu giấu giếm triều đình, điều động nhiều người như vậy, nhất định là có mục đích khác. Hơn nữa mục đích của hắn không hề đơn giản. Tại sao huynh lại lo lắng vì ý đồ của Cao Tiểu Cầu như vậy? Lẽ nào thứ mà hắn muốn có được chính là thứ mà huynh đang tìm kiếm sao? Sao muội cứ hỏi ta những câu như vậy mãi thế? Ta thật sự không hiểu tại sao huynh cứ bám theo tên Cao Tiểu Cầu đó chứ. Rốt cuộc huynh vì điều gì? Hỏi ta vì điều gì? Chẳng lẽ muội thật sự không biết tất cả những gì ta làm cũng chỉ vì muội thôi sao? Vì muội sao? Lẽ nào muội không muốn trả thù cho tổng đường chủ hay sao? Muội đã quên thật rồi sao? Bây giờ Cao Tiểu Cầu theo dõi Dương Chí, chúng ta chỉ cần bám theo Cao Tiểu Cầu thì có thể tìm được Dương Chí rồi. Nếu như Dương Chí bị Cao Tiểu Cầu bắt đi trước, vậy thì làm sao nhìn mặt các huynh đệ, làm sao ăn nói với tổng đường chủ đây?
Muội cho rằng huynh làm như vậy không đúng sao? Muội không có nói huynh làm sai, nhưng muội cảm thấy bây giờ không phải là lúc làm chuyện này. Hơn nữa mọi người đều biết Dương Chí chỉ là một tên điên mà thôi. Bởi vì hắn là một tên điên nên mới có thể lấy được đầu của Dương đường chủ. Bởi vì hắn ta bị điên nên chúng ta mới bỏ qua cho hắn. Nhưng chúng ta tốn bao công sức mạo hiểm như vậy chỉ để bắt một tên điên thôi sao? Cho dù một đao lấy mạng hắn, như vậy thì đã sao chứ? Muội thật sự nghĩ không ra làm như vậy có ý nghĩa gì chứ? Vậy muội cho rằng huynh làm như vậy là sai sao? Muội chỉ là không hiểu thôi. Huống hồ gì, với tài năng của huynh, lẽ ra huynh nên phát hiện sớm hơn muội mới phải. Không sai. Thực ra huynh đã sớm nhận ra rồi. Để huynh nói thật cho muội biết, bắt được Dương Chí không những có thể trả được thù, mà còn có một bí mật nữa. Bí mật? Bí mật gì thế? Nơi cất giấu kho báu. Kho báu? Sao đột nhiên lại xuất hiện kho báu chứ? Đây không phải là chuyện đột nhiên. Thực ra, huynh đã có kế hoạch khác từ lâu rồi. Chẳng qua chưa phải là lúc, cho nên mới không kịp nói cho muội biết. Rốt cuộc trong lòng huynh còn có tính toán gì mà muội chưa được biết. Kể từ vụ cướp ở động Đình Hồ, tổng đường chủ mất đi, thì thế lực của 8 bang 16 hội ngày một suy yếu. Sau đó Dương Chí xuất hiện, sát hại người khắp nơi, làm cho dân chúng lo sợ. 8 bang 16 hội của chúng ta có thể sụp đổ bất cứ lúc nào. Chúng ta chỉ có chĩa mũi rùi ra bên ngoài thì mới có thể đoàn kết được. Vậy thì có liên quan gì đến kho báu? Nếu chúng ta có được kho báu, mới có thể khiến mọi người đoàn kết, mới có thể khôi phục tinh thần, củng cố lại thế lực. Muội nói xem kho báu này có quan trọng với chúng ta hay không? Khi xưa tổng đường chủ không cần dùng đến tiền để đoàn kết mọi người lại, mà chỉ cần dùng một chữ nghĩa thôi. Ông ta dùng cái gì? Dùng tình dùng nghĩa đấy. Lấy đức phục người, đó mới là bản lĩnh. Hay cho câu lấy đức phục người, đó mới là bản lĩnh. Phim được dịch, thuyết minh và lồng tiếng Tống Sĩ tại Tuấn Phim này TV. không có ngốc như ông ta đâu. Huynh sẽ không đi vào vết xe đổ của ông ta đâu. Sao huynh có thể nói như vậy chứ? Không tôn trọng tổng đường chủ một chút nào. Đừng quên là huynh vẫn chưa phải là đường chủ. Huynh chưa bao giờ tôn trọng ông ta. Cho dù tổng đường chủ có đứng trước mặt huynh thì huynh cũng sẽ nói như vậy thôi. Muội nói huynh không phải tổng đường chủ. Khi huynh muốn trở thành tổng đường chủ thì không ai cản được huynh đâu. Huynh thật là quá đáng. Huynh quá đáng ở chỗ nào chứ? Chẳng qua huynh chỉ nói thêm vài câu thôi, nhưng chỉ sợ người nói không có ý đó, mà người nghe thì có. Còn nữa, mỗi khi nhắc đến Dương tổng đường chủ thì muội lại cáu gắt lên như vậy. Lẽ nào vẫn còn lưu luyến sao? Cái gì mà lưu luyến chứ? Huynh dám nói những lời như vậy với muội? Tống Sĩ Tuấn, huynh thay đổi rồi. Tại sao sau khi Tức Hồng Lệ qua đời huynh lại trở nên như vậy chứ? Im miệng. Tên của Hồng Lệ là để cho muội gọi hay sao? Tại sao muội không được gọi trước? Sau này muội còn gọi nữa thì sẽ có kết cục như thế. Khi nào thì đến Lương Sơn? Rạng sáng ngày mai sẽ đến. Được, nhanh chóng lên đường. Đừng để huynh nhìn thấy muội khóc nữa. Hãy để dành cho tổng đường chủ của muội xem đi. Tống Sĩ Tuấn, không ngờ đến tận ngày hôm nay ta mới thấy rõ bộ mặt thật của huynh. Huynh yên tâm, chúng ta sẽ không bao giờ có thể đi cùng nhau nữa đâu. Lần này Dương lão bá có thể yên tâm rồi, không cần phải phiêu bạt khắp nơi nữa. Không ngờ rời khỏi chỗ này lâu như vậy, đi một vòng lớn như thế. Cuối cùng huynh cũng đã trở về đây. Lý đại bổn sự, Lý đại bổn sự ơi, huynh không sao chứ? Thật ra đệ đang giở trò gì đây? Nơi này là Lương Sơn. Cuối cùng thì đệ cũng được nằm trên đất của Lương Sơn rồi. Đã quá, tâm nguyện của đệ đã được hoàn thành rồi, quá đã. Đứng dậy đi, chúng ta còn phải đi tiếp nữa đó. Xin hai người đấy, cứ để cho ta nằm thêm một lát nữa đi. Hình như là ta nghe thấy những lời nói hào hùng của Lương Sơn hảo hán đó. Đợi ta với. Nơi này chính là nhà của huynh. Lúc còn nhỏ, huynh cùng mẹ sống ở đây.
Nhưng sau trận hỏa hoạn đó, nó đã thiêu cháy hết tất cả, kể cả mẹ của huynh. Trận hỏa hoạn đó đã lấy đi tính mạng mẹ của huynh và đã thiêu mất thời thơ ấu của huynh. Đó là lần đầu tiên huynh cảm thấy sợ hãi, sợ phải mất đi người bên cạnh mà mình yêu thương nhất, những thứ gần gũi nhất. Phim được dịch, thuyết minh Trong khoảnh và khắc lồng đó, tiếng tại phim TV. trong lòng huynh cảm thấy tràn đầy thù hận, tràn đầy những cảm giác phải trả thù. Huynh bị nỗi ám ảnh đó đè nặng, che lấp, không có cách nào thoát ra được. Cho nên huynh mỗi khi âu sầu buồn bã lại nghĩ đến những chuyện này sao? Mỗi lần như thế, huynh đều nhìn thấy người đã sát hại mẹ của mình, và còn ngọn lửa đó nữa, nó cứ cháy mãi không ngừng. Người đó là ai? Huynh có biết người đó không? Không. Nhưng huynh nhìn thấy hắn là người một tay, người một tay. Chỉ cần nó xuất hiện trong tâm trí của huynh thì huynh không có cách khắc chế nó, và cũng không thể kiểm soát bản thân mình. Không cần sợ, muội tin huynh nhất định có thể khắc phục được những nỗi ám ảnh trong lòng huynh. Thực ra, bây giờ huynh có một cảm giác rất kỳ lạ. Từ lúc chúng ta bước chân đến đây, không biết tại sao trong lòng của huynh luôn có một cảm giác chờ đợi. Huynh cảm nhận được rằng người một tay đó đang ở gần đây, hơn nữa sẽ gặp được hắn ta. Kim ca, huynh, không đâu. Chuyện đã đến rồi, có muốn tránh cũng tránh không được. Huynh nhất định phải ép mình đối mặt với khó khăn, đối mặt với cái ác, đối mặt với vấn đề của chính mình. Đúng vậy, bọn đệ đều tin tưởng huynh. Chỉ cần huynh có lòng tin thì nhất định sẽ thành công. Có lòng tin không phải nhất định sẽ thắng, nhưng huynh biết rằng nếu như không có lòng tin thì nhất định sẽ thua. Kim ca, hình như huynh đã thay đổi rồi. Vậy sao? Muội phát hiện sau khi Nhạc Nguyên soái mất, huynh đã trở nên mạnh mẽ hơn, tự tin hơn. Cứ cách 5 bước thì đào một cái, ta không tin sẽ đào không ra. Rốt cuộc kho báu Lương Sơn ở đâu chứ? Đại nhân, có người lên Lương Sơn. Là ai? Là Lý Đại Bổn sự ở thành Lâm An và một cô gái trong Hồng Tụ Thư Viện. Tây Môn Kim ca đâu? Đã đến rồi, bọn họ cùng nhau đến. Tây Môn Kim ca, quả nhiên ngươi biết kho báu ở đâu. Còn muốn lừa ta? Ngươi chắc chắn biết lối vào ở đâu. Mau bám sát chúng cho ta. Vâng. Nhanh lên, nào. Hai người nghe kỹ không vậy? Rốt cuộc là chỗ nào? Muội chưa đến đây bao giờ, sao muội biết được chứ? Đừng có nôn nóng như vậy, chắc là hướng này rồi. Theo đệ thì chỗ nào cũng được mà. Dù sao cũng là Lương Sơn thôi. Không được, Dương lão bá đã dặn rồi, nhất định phải chôn ông ta dưới cột cờ, để ông ta đứng hiên ngang như cột cờ vậy, không gì lay được. Chúng ta không thể tùy tiện mà tìm một chỗ được đâu. Vậy tiếp tục tìm thôi. Đi thôi. Nhìn kìa, cột cờ ở bên đó kia. Lương Sơn không còn lại gì hết, chỉ còn lại cột cờ này.
Mẹ huynh từng nói huynh biết chân cột cờ được chôn rất sâu. Lúc đó triều đình muốn đào nó lên mấy lần, vừa động thủ, cột cờ lại cắm sâu xuống dưới, không đào lên được. Nên họ cho rằng oan hồn của Lương Sơn không cho phép, sợ đến bỏ chạy hết. Chính vì vậy mà nó cứ đứng sừng sững tại đây theo đệ. Phim được dịch, thuyết Đây minh chính là ý trời đó. tại phim TV. Không sai được đâu, đúng là chỗ này rồi. Chúng ta mau đào đi, mau. Theo ta nhanh lên. Huynh nghĩ chắc được rồi đó. Vẫn chưa được đâu, đào sâu một chút nữa. Cha muội nói phải đào sâu 2 trượng mới được. Chúng ta cứ nghe theo muội ấy đi, được rồi. Đào đi. Các ngươi không đủ sức đào tiếp phải không, để bọn ta giúp cho. Cao Tiểu Cầu, lại là ngươi. Các ngươi đến được, tại sao ta không đến được? Có kho báu, tất nhiên phải đến rồi. Lên. Còn ra tay nữa, ta sẽ lấy mạng cô ta. Đồ tiểu nhân, có gan thì thả muội ấy ra, đánh nhau với ta này. Cao Tiểu Cầu, đừng làm bậy. Dù sao ta cũng là tiểu nhân, còn tốt hơn là Ngụy quân tử các ngươi biết kho báu ở đâu. Vậy mà dám nói không biết. Hơn nữa, còn không biết thời thế, dám nói ta là tiểu nhân. Rốt cuộc ngươi muốn gì? Ta muốn gì? Ngươi biết rất rõ mà. Mau cho ta biết lối vào nơi cất giữ kho báu. Cao Tiểu Cầu, làm thế nào ngươi mới tin ta đây? Ta thật sự không biết kho báu gì cả. Bọn ta đến đây để chôn cất cha muội ấy thôi. Ngươi còn muốn gạt ta? Đừng nhiều lời nữa, mau đào lên cho ta. Đại bổn sự, chúng ta đào cho hắn xem. Mau đào cho xong, cho hắn toại nguyện. Đào, ta đào. Đào xong rồi chôn ngươi luôn. Mau lên, đào nhanh đi, không được dừng tay. Bà nội nó, nhanh lên đi. Chậm chạp vậy hả? Sao lại có địa đạo vậy? Có cửa đấy. Mở cửa địa đạo cho ta. Tránh ra, đi. Kim ca, hết cách rồi. Chúng đang giữ Nhược Nam. Sớm muộn gì cũng cho chúng một trận. Mau lên. Kho báu. Quả nhiên là ở đây. Cao Tiểu Cầu, thả muội ấy ra. Đây là cấm địa Lương Sơn. Chúng ta không được xông vào đây. Ngươi đừng giả nhân giả nghĩa với ta. Thật ra ngươi muốn một mình chiếm hết kho báu này, còn nói muốn chôn Dương Chí ở đây. Thật ra, ngươi biết rõ nơi này là nơi cất giữ kho báu từ lâu. Ngươi không gạt được ta đâu. Nếu vậy thì đã sao? Các ngươi cút hết cho ta. Ngươi cũng muốn đến đây chia phần sao? Ngươi còn dám bước tới, ta sẽ lấy mạng cô ta. Đừng. Cô ta có ra sao đối với Tống Sĩ Tuấn ta, chẳng liên quan gì cả. Tống Sĩ Tuấn thật sự là tiểu Tống sao? Cấm địa Lương Sơn, không được phép vào. Cút hết cho ta. Ai đang nói đó? Ngươi đúng là độc ác. Ta mới là người chiến thắng cuối cùng. Bị ổi. Phim được dịch, thuyết minh Tống Sĩ Tuấn đồ tiểu nhân. TV. Ngươi mới chính là tên tiểu nhân bị ổi. Tất cả là của ta, không ai được đụng vào. Các ngươi đều là tiểu nhân đê tiện. Là ai? Các ngươi đều là tiểu nhân, tham lam độc ác. Nộp mạng đi, tiền bối. Hiểu lầm rồi. Tại hạ không cố ý vào đây, bị ép nên mới vào đây thôi. Đừng hòng rảo biện. Thất toàn trảm. Ngươi là gì của Dương Chí? Nộp mạng đi, tiền bối cẩn thận. Đánh lén người khác. Lại là ngươi. Sư phụ, lần này con đến đây chính vì muốn trừ khử tên hậu duệ của Tây Môn này.
không được làm bậy. Nộp mạng đi. Không ai có thể cản được ta. Thật không ngờ, Võ tổng ta không ra đi dưới lưỡi chém của Tây Môn, mà là ra đi dưới tay họ Tống. Thật hoang đường. Mẹ ơi! Kim ca, đừng qua đây. Trong lòng ngươi có quá nhiều ma chướng, nên ngươi không thể thanh thản được. Khi ngươi khắc tượng Phật, theo từng nhất cử nhất động của ngươi, ở lại bên trong tượng Phật. Huynh làm gì vậy? Dừng lại đi. Võ tổng, ngươi chính là Võ tổng lấy mạng cha ta. Kim ca, dừng tay lại đi. Huynh từng nói phải quên đi hết mọi hận thù. Nếu huynh ra tay thì coi như uổng công vô ích. Làm người cũng phải giống cây thương này vậy, chống đỡ trời và đất, không bao giờ khuất phục. Trong tay có thương vẫn chưa đủ, trong lòng cũng phải có nó. Dùng thương phải biết phân biệt rõ trắng đen, cái xấu và cái ác. Đừng mà, Kim ca. Trời đất mênh mông, ân oán không đầu, thay trời hành đạo, không tranh không đấu. Võ tổng, người nói ta biết đi. Cái gì gọi là trời, cái gì gọi là đạo, cái gì gọi là lương sơn hả? Chuyện gì thế này? Các ngươi chạy không kịp đâu. Ngươi đã đặt thuốc nổ. Đi thôi, ta đưa các ngươi rời khỏi đây. Nếu không các ngươi sẽ bị chôn sống tại đây. Ta không đi. Đi mau. Tên tiểu nhân đê tiện kia không được chạy, đừng cản ta. Tiểu Kim ca, bắt lấy. Tống đại ca, Võ tổng này sẽ vì Lương Sơn làm một việc cuối cùng, đem đứa con trai bất hiếu này đến gặp huynh. Mẹ huynh sao? Mẹ! Chúng ta đi thôi. Phim được dịch Thay trời hành đạo. lồng tiếng tại Phim TV. Cũng trong năm đó, danh tướng Ngô Doãn Văn vì muốn lấy lại những phần đất đã mất, cùng hàng trăm binh sĩ chiến đấu với giặc Kim trên chiến trường, đột nhiên xuất hiện một đoàn quân rất đặc biệt.